Bóng lăn bóng tạo ra hình, hình lăn bỏ bóng, mặc tình bóng lăn. Hình lừa cho bóng trở chăn, cho đời điên đảo, được ăn bóng hình. Tôi thấy có một cái lạ là trong 2 ngày liên tục, ngày hôm qua và ngày hôm kia, thì tôi lại viết 2 bài thơ cũng đều liên quan đến cái vấn đề mà gọi là cái vòng xoay không? Đại khái là cái vòng xoay của cuộc đời nó lăn lộn như thế nào. Và bài thơ thứ hai tôi muốn đọc luôn là cái bài mà vòng xoay lăn bánh lội dốc đời, ngỡ mình ngon chớn, cứ buông lơi, càng nhanh càng chóng, sao càng chậm, vậy cứ nằm yên mặc thói đời. Thì đó cũng là một cái bài thơ liên quan đến cái vòng xoay của cuộc đời. Và đặc biệt muốn nói đến là ngày nay, con người ngày nay thì hiển nhiên là chúng ta thấy là có một cái sự mà gọi là cái sự mà bất nhẫn đó, khác thường. Bất nhẫn từ này cũng rất là hay, có thể nói là không kiên nhẫn, thậm chí là bất nhẫn mình cũng có thể dùng như là một cái khía cạnh nào đó gọi là giống như là một cái từ như là nhẫn tâm không? Thì tôi nói là đều có thể nói cả hai khía cạnh đều đúng hết. Cho nên tôi mới nói là tôi tự nhiên tôi lại nhớ lại thêm một cái bài thơ liên quan đến hình và bóng. Nhưng mà bài thơ này là liên quan đến một góc độ tương đối nó khác hơn một tí xíu. Đó là cái góc độ muốn nói đến, có thể nói là cái trò chơi cút bắt trong tình yêu. Nói một cách tổng quát là rất có thể là mình có thể nói là có cái sự mà gọi là vờ vịt của các nàng không? Thì cái bài thơ này thì tôi không biết là tôi đã đọc từ nơi đâu, nhưng mà tôi nói là tôi nhớ từ cũng khá lâu. Thì tôi cũng hy vọng là tôi nhớ một cách chính xác. Nó như thế này: ta đi theo bóng, bóng bỏ ta, ta vờ bỏ bóng, bóng theo ta, ta quấn quýt nàng, nàng hờ hững, ta vờ hờ hững thì nàng thiết tha không? Đây là một trong những cái bài thơ cũng khá hay mà tôi không biết là tôi đọc được ở đâu đó. Thì không cần biết đó là tác giả của ai, mà tôi thấy là nó cũng có cái gì đó rất là hay mà có liên quan đến cái vấn đề giữa hình và bóng, và cái sự mà gọi là cái vòng xoay của cuộc đời đó. Và đặc biệt là trong cái bài thơ vừa rồi thì nó có những cái hình ảnh mà liên quan đến những cái trò cút bắt trong tình yêu. Nhưng mà thôi, bỏ qua những cái chuyện dở hơi liên quan đến tình yêu. Tôi muốn quay lại ngay liên quan tiếp tục đến cái đề tài mà tôi muốn nhấn mạnh là trong 100 năm tới thì tôi đã từng nói rồi, đặc biệt là liên quan đến ba đặc khu kinh tế mà cái đám cầm quyền ở Việt Nam đang nói chung là đang cân nhắc, mà không biết vì lý do chính xác là lý do gì là họ đã muốn ngưng lại, không có đưa ra cái quốc hội bù nhìn để mà biểu quyết. Thì tôi đã từng nói là trong 100 năm tới thì chúng ta khó có thể hình dung ra là thế giới sẽ phát triển tới đâu, và có những cái điều mà nó khác lạ mà theo tôi nghĩ là ngay như những người mà có những cái sự mà chuẩn đoán rất là tài ba, và thậm chí ngay như là những cuốn sách mà ông Michio Kaku đã từng viết đó, muốn tiên đoán những chuyện gì đã xảy ra trong tương lai đó, thì tôi nói là rất có thể là cũng chưa dám chắc là 100% thế giới sẽ tiến bộ tới đâu, và có thể có những cái sự thay đổi đến mức độ nào. Và đặc biệt là có những cái vấn đề mà
ngày nay đó nó còn đang, có thể nói là đang còn nằm trong cái tầm gọi là đang trong nằm trong cái vòng gọi là vòng thí nghiệm, chứ còn chưa được đưa ra ứng dụng một cách thực tiễn. Thì đó là một trong những lý do mà chúng ta có thể nói là khó đoán được. Tôi nói ví dụ thôi, tôi nói là ví dụ nếu như trường hợp mà quantum vi tính 100% là sẽ thành công, thì nói chung là có thể nói là cuộc đời này sẽ thay đổi gần như là 180 độ. Rồi một cái khía cạnh nữa là nói đến gọi là cái fusion energy. Tức là tôi đã từng nói trong cái đoạn video tiếng Anh liên quan đến cái vấn đề mà người ta coi như là fuse, tức là người ta bằng cái nhiệt độ rất là cao để mà nén cho hai cái nguyên tử hydro để mà nhập lại thành một cái nguyên tử helium. Thì đó gọi là một cái quá trình fusion đó. Thì nếu trường hợp mà chúng ta thành công được ở cái kỹ thuật fusion đó, thì lại một lần nữa là thế giới có thể nói là cùng với lại quantum vi tính là thay đổi 180 độ mà khó có ai có thể mà biết được nó sẽ phát triển đến mức độ nào ha. Và một cái góc độ nữa mà cũng là có thể nói là rất là khó có thể mà khó có thể nói là tiên đoán được thế giới trong 100 năm tới, là ngay như là cái góc độ như là genomic medicine. Genomic medicine như tôi đã từng nói đó, khi mà người ta nghiên cứu 3 tỷ cái letters của trong cái DNA của chúng ta đó, thì càng ngày thì hiển nhiên với cộng với lại cái quantum vi tính, rồi cộng với lại cái sự mà hết sức là efficient, tức là hết sức là có thể nói là hiệu quả rất là cao trong cái vấn đề mình dùng năng lượng đó, thì chắc chắn là khi đó đó là mình có thể thấy được là có những cái nghiên cứu rất là đột phá về góc độ mà genomic medicine cũng vậy. Ngày nay thì chúng ta chỉ có biết gọi là lờ mờ trong 3 tỷ cái letters đó, thì chúng ta có thể nghiên cứu được một phần rất là nhỏ, mà ngày nay thì đã có tương đối là có cái sự mà hiểu biết nhiều hơn về như là cái bệnh ung thư chẳng hạn. Thì đó là một trong những cái gene mà người ta đặt là gene P53. Thì đó là một trong những cái gene mà người ta cho là nếu trường hợp mà mình có thể nói là thành công trong một tương lai rất là gần, thì mình có thể khống chế được cái bệnh ung thư một cách rất là hiệu quả không? Thì đó là những cái bước tiến gọi là mới bập bẹ hay là gọi là chập chững trong cái ngành genomic medicine thôi. Đã có những cái sự phát triển mà tương đối có thể nói là rất là vượt bậc như vậy, chứ là chưa nói đến là 100 năm tới. Cho nên tôi phải nói là một lần nữa, tôi lại quay lại cái vấn đề ba đặc khu này kia đó. Tôi nói là không những là ba đặc khu, mà tôi nói là cái đám mà cầm quyền của Việt Nam đó, thậm chí nó biến cả một cái Việt Nam trở thành một cái quốc gia có một cái nền tảng tự do dân chủ như vậy không? Và thậm chí là mình có thể là tạo ra một cái sân chơi công bằng cho tất cả mọi sắc dân. Tại vì ngay trong sắc dân của Việt Nam cũng vậy, mình hãy nhớ cho kỹ là chúng ta cũng có là tới gần 60 sắc tộc khác nhau. Cho nên tôi phải nói là một khi mà chúng ta muốn có một cái tầm nhìn rất là coi như là chiến lược về tương lai đó, thì tôi nói là đó là điều hết sức phải nên làm. Thay vì chúng ta coi như là co cụm lại và để chúng ta giống như là cái câu tôi đã từng nói là gì? Đây là một trong những cái mà chúng ta có thể kết luận là gì? Chia rẽ thì có thể chúng ta chết lẻ tẻ, nhưng mà đoàn kết thành một cụm lại với nhau, co cụm lại với nhau đó, thì rất có thể là đó là một cái hình ảnh mà đoàn kết để mà chúng ta cùng chết với nhau đó. Cho nên đây là một cái điều mà hết sức là hóc búa, không đơn giản chút nào, không đơn giản chút nào. Cho nên tôi mới nói là ngay cả một cái quốc gia có thể nói là được coi là tân tiến nhất của nhân loại ngày nay, đó là Mỹ không, thì cũng dựa trên một cái mô hình là gì? Dựa trên một cái mô hình là đa sắc tộc.
Cho nên tôi vẫn nghĩ là đó là một cái khuynh hướng mà chúng ta nên có thể nên hướng tới. Nhưng mà rất là đáng tiếc, như tôi nói là có lẽ là đặc biệt là quốc gia như là Mỹ cũng phải có một cái sự chỉnh đốn trong một tương lai rất là gần để có thể nó phát triển bền vững hơn. Tại vì theo cái cơ chế ngày nay, theo đối với lại những cái sự mà ảnh hưởng rất là lớn của cái đám mà phóng túng man rợ đó, thì tôi nói là rất là nguy hiểm. Và tôi nghĩ là theo cái đà như ngày nay thì tôi nói chắc chắn 100% là nước Mỹ có thể nói là càng ngày sẽ càng dẫn đến những cái sự bế tắc mà hết sức tai hại, mà nếu mà không giải quyết sớm liên quan đến góc độ mà phải phát triển cân bằng giữa cái vấn đề trí tuệ và cái vấn đề đạo đức xã hội này kia đó, thì tôi nói là chắc chắn 100% là nước Mỹ sẽ phá sản trong tương lai. Và rất có thể đó là những cái có thể nói là những cái tầm mắt mà người ta phóng tới đối với những cái nhà tỷ phú lớn, những nhà tài phiệt lớn của Mỹ đó. Đó cũng là một trong những cái mà họ muốn hướng tới. Tại vì theo tôi nghĩ là rất có thể là họ muốn an bài nước Mỹ theo cái kiểu là gì? Là sẽ đẩy cho nước Mỹ, đạp nước Mỹ xuống không? Để cho trở thành giống như là một trong những cái nước bình thường của thế giới. Rồi cũng chính với cái bàn đạp đó, thì họ có cái sức bật để mà họ vươn lên và có cái cơ hội để mà có thể nói là thống trị cả thế giới, không những nước Mỹ mà cả thế giới. Nên tôi nói là tại sao là tôi nghĩ đó là cái bàn đạp. Tại vì nó có những cái điều mà hết sức là có thể nói là nhạy cảm trong cái vấn đề mà khi mà các đám tài phiệt ở Mỹ vươn tay ra nước ngoài để mà có cái tầm ảnh hưởng đó, thì chắc chắn đâu đó thì chắc chắn là có những cái cuộc điều đình mà liên quan đến góc độ là gì, là nói chung là phải có những cái sự mà công bằng về rất là nhiều mặt, liên quan đến cả góc độ như là văn hóa, xã hội và tôn giáo này cũng vậy. Cho nên tôi phải nói là rất có thể là theo tôi nghĩ đó là một trong những cái hướng mà cái đám tài phiệt ở Mỹ đang đi. Tức là họ tìm cách nào đó đạp cho nước Mỹ phải có thể nói là phải thấp xuống, và nói chung là ít nhất là trong mắt của thiên hạ đó là cũng như các quốc gia khác, thì cái đám tài phiệt đó, những cái đám tài phiệt lớn của Mỹ đó mới có cơ hội để mà đó dùng cái đó làm bàn đạp. Tức là như tôi đã nói rồi, tức là trong những cuộc điều đình với các quốc gia khác thì dùng cái đó để mà làm bàn đạp, để mà vung tay ra ảnh hưởng đến những quốc gia khác, những dân tộc khác. Và đặc biệt là theo tôi nghĩ là họ đã làm được đối với Trung Quốc. Tại vì sao? Hãy nhớ cho kỹ là gì? Trung Quốc ngày nay thì theo cái đà phát triển văn hóa đó, thì nói chung là dân Trung Quốc thậm chí là ngưỡng mộ người Mỹ có thể là hơn đối với lại chính quyền cộng sản của họ đó. Cho nên tôi mới nói là đó là một trong những cái tầm nhìn mà tôi nói là ngay cả Việt Nam cũng vậy. Thì nếu trường hợp mà toàn dân tộc Việt Nam mà cho là thôi chúng ta cùng ôm nhau để mà chúng ta chết thì tôi không còn ý kiến gì để mà nói. Nhưng mà nếu như trường hợp mà cái đám lãnh đạo trong cái đám cầm quyền cộng sản đó, nếu mà họ có tầm mắt mà nhìn xa thì chắc chắn là họ phải bắn cái tầm mắt ra để mà nhìn thấy là gì? Là chúng ta phải cần có cái sự cải cách, có thể nói là gấp để chúng ta có thể hòa nhập với lại cái nhịp thở của thế giới trong góc độ có thể nói là xã hội, và đặc biệt là liên quan đến khoa học kỹ thuật. Tại vì sao? Tại vì ngày nay tôi đã nói rồi đó, khoa học kỹ thuật nó chắc chắn là nó sẽ có ảnh hưởng rất là lớn và hết sức là có cái tầm chiến lược trong một cái tương lai rất là gần, chứ đừng nói đến là 100 năm. Ví dụ như là tôi nói là những cái điều này trong 100 năm tới mình sẽ không thấy này. Ví dụ là qua cái cuộc điều đình của ông Trump và Kim, hai gã mập đó, thì tôi nói là chắc chắn trong 100 năm tới thì chúng ta sẽ không nhìn thấy được những hình ảnh là có những người thông dịch viên ở đằng sau họ. Cái điều đó là sẽ hoàn toàn không có. Là tại sao? Tại vì lúc đó là những cái bộ phận xử lý liên quan đến vấn đề mà dịch thuật đó, nó đã trở nên rất là tinh vi. Đó là một thôi. Và ví dụ như là không có những cái cuộc mà so tài liên quan đến như là ngày nay, có những cuộc so tài liên quan đến chất vấn những câu hỏi
Thì tại sao? Tại vì câu hỏi ngày nay đó thì mình phải lục trên cái Google chẳng hạn, nhưng mà trong tương lai thì không cần phải lục mà nó nằm ngay trong não đó.